bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Nôn nao lắm thưa quý vị. Chương trình Yêu Là Cưới đã phát sóng được một thời gian dài và được đón nhận rất là nhiều sự thương yêu và tin tưởng của vị khán giả. Đó là niềm động lực cho Cát Tường và Quang Bảo cũng như ekip thực hiện chương trình càng ngày càng cố gắng làm cho chương trình nó hay hơn, hấp dẫn hơn nữa. Và đây cũng là một cái nơi rất là tin tưởng để cho các cặp đôi họ gửi gắm những tình cảm của họ, những câu chuyện của họ trước khi họ tiến đến hôn nhân. Tính tới hôm nay là Du đã hết sữa rồi, mà mưa vậy sao em đi mua được? Anh đem tới cho em trước rồi anh tính sau. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón cặp đôi đầu tiên ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai bạn. Hai bạn giới thiệu về mình đi. Mời bạn nam. Mình tên Nguyễn, sinh năm 1986. Hiện giờ mình đang công việc kinh doanh. Dạ em là Thủy Trúc, em sinh năm 90. Hiện tại em cũng kinh doanh và tụi em thì ở Sài Gòn. Cơ duyên nào hai bạn quen với nhau? Hồi xưa là nhà em có bán một cái quán ăn thì anh là khách quen. Em tới quán ăn rồi xong rồi cái thấy Khánh Du lên hay chơi, xong rồi cái mình thấy con nít mình thích, ảnh chạy nhảy xong cái va vào mình té. Ai chạy nhảy? Con em lúc đó mới có 2 tuổi thôi. Là bé tên là Khánh Du, là dạ. Con của em. Dạ đúng rồi. Rồi em kể tiếp đi. Xong rồi thấy nó dễ thương quá, rồi xong rồi nhìn lên là đây là mẹ của bé. Không biết như thế nào á, mình thương con nít, con nó dễ thương quá mà mẹ cứ lúc nào cũng khó chịu, khó khăn như vậy đó. Lúc đó mặt em lúc nào cũng hầm hết trơn. Trời đất ơi, nó quá kỳ cục vậy. Không cho khách nhìn luôn. Rồi em có ấn tượng gì với cái ông khách này không? Dạ thì cứ vô thì ăn cơm xong mà cứ nhìn con mình miết rồi không biết có ý định bắt cóc hay gì không, cứ ngồi cứ nhìn cười xong rồi cứ lâu cái mang một ít quà đồ này kia tới cho thằng nhỏ. Thì lúc đó thì em đã đổ vỡ rồi, nên là em không có muốn ai để ý nhìn đụng chạm tới mẹ con em hết á. Là lúc đó là em đã chia tay với người trước rồi. Dạ đúng rồi. Là mình đang ở với con mình thôi. Dạ đúng rồi. Nhưng mà con em có thích bạn này không? Dạ không chị, ảnh thích thôi chứ con em không thích ảnh. Thấy là sợ quá khóc liền luôn. Lúc nào cũng khóc hết hả? Lúc nào cũng khóc á. Coi như là con thì nhìn anh thì khóc, mà mẹ nhìn cũng không ưa luôn. Dạ thì sao anh cứ tới hoài vậy? Cái chứ ý đồ. Rồi làm sao em chinh phục được đứa nhỏ? Bao nhiêu lâu em mới chinh phục được đứa nhỏ? 1 năm. Cứ hỏi mẹ là nó thích cái gì, đồ chơi của nó là cái gì, cái mới từ từ mới tiếp cận. Thích đồ chơi lắm nhưng mà không dám cầm khi mà đồ chơi để trên bàn á, nhưng mà nhìn mình trước, mình quay lưng đi rồi mới dám sờ cái đồ chơi đó. Như là đi luôn hả chị? Cứ như vậy hoài đi rồi nó mới đụng tới. Cái bữa đó ảnh kiếm đâu ra cái con mèo mắt thằng nhỏ thích con mèo quá đi, cái từ từ nó hết khóc, nó cầm mèo. Rồi chiêu đó thành công không? Dạ thành công, thành công chị. Là cứ cầm con mèo ra đi vô 1 tháng trời. Dạ. Cứ mỗi ngày tới đây ngoắt nhỏ ra chơi chút xíu đem con mèo về. Dạ đúng rồi. Ngoắt đó không cầm mèo ngoắt này. Hôm mai lại mèo ngoắt nữa chơi xíu đi về. Nó có một cái giống như là một cái cơ duyên á. Mình nhìn là mình thích liền từ lần đầu tiên. Thích nhỏ liền, thích thằng nhỏ liền. Dạ, nhỏ chứ không để ý mẹ đâu chị. Và bao lâu mới thích mẹ? Cũng chừng 1 năm. 1 năm. Rất là khó chịu, khó gần, nên mình cũng nói qua loa, xã giao 1-2 câu chuyện thôi. Mục đích chỉ để tiếp cận nhỏ thôi. Bạn này ngu lạ quá ha. Kỳ vậy chứ vậy? Thôi không hiểu luôn á. Nhưng mà em biết lúc đó em biết hoàn cảnh của cô chủ không? Vài lần mới nghe nhân viên chuyện lắm lại. chị, hỏi nhân viên á, thời gian đầu á rủ em đi chơi hay đi đâu gì em đâu bao giờ đi, tại vì rủ là phải có em thì thằng nhỏ mới đi được. Chứ không phải rủ em rủ nhỏ. Trời đất ơi. Lúc đó là em đang trong cái quá trình làm giấy tờ để ly hôn á, nên là em không có mở lòng, em không có đi. Còn nếu như mà có một vài lần đi thì em đi một đám chắc phải 10 người. Rồi đến bao lâu thì hai bạn mới là chính thức là hẹn hò với nhau? Khoảng hơn 1 năm, lúc đó là em đã hoàn thành xong hết những cái thủ tục cần thiết rồi. Thì ảnh có rủ em đi Cần Giờ chơi. 2 đứa đi chơi thì ảnh mới tỏ tình. Tỏ tình sao em? Tỏ tình cũng liên quan với Du luôn á chị, không có liên quan tới em luôn á. Em nói là cũng khá lâu. Bây giờ mình từ quen biết sơ, rồi bây giờ là cho anh xin phép được yêu em đi. Một phần thương con nhiều hơn thương mẹ đó. Em tỏ tình với người ta em nói vậy đó. Lúc đó em nghe thì em cũng vui, tại vì em muốn một người thương con em nhiều. Lúc đó anh nói với em là bây giờ em quen với anh cũng được, hay là em muốn quen với ai cũng được, nhưng em phải luôn nhớ là Khánh Du là cái điều quan trọng nhất của em. Câu đó làm cho em cảm động, em nói
đây là một người đàn ông thật sự rất là đặc biệt. Chính xác. Tường mới thấy lần đầu tiên chưa bao giờ em thấy luôn. Người ta thương mẹ rồi người ta mới thương con, mới tiếp cận với con. Còn đằng này là đi ngược con trước. Rồi có những cái kỷ niệm nào trong tình yêu của hai bạn nữa trong suốt thời gian đó đến nay? Thì đối với tình yêu của ai em không biết là họ đi chơi với nhau sẽ lãng mạn như thế nào, nhưng mà em chỉ biết là người ta khi mà đi chơi thì người ta nhìn vô người ta không biết đây là không phải là ba của bé. Nhưng hiện tại bây giờ là Khánh Du là thương em phải không? Dạ rất thương chị. Đeo dữ lắm phải không? Dạ. Ảnh thì thuộc dạng người là không có rượu chè, không có đi chơi, không có xài smartphone luôn chị, không có Facebook luôn. Người đàn ông lạ hiếm dữ trời. Cổ điển. Sáng anh ngủ dậy là ảnh em ngủ nướng, kêu con dậy, hai cha con chở nhau đi học rồi ảnh đi làm. Chiều thì hai vợ chồng rước con về, xong rồi ảnh tắm cho con, ảnh nấu cơm, ảnh cho con ăn, xong rồi ảnh lau nhà, cho con học rồi ru con ngủ. Nói chung là em tàn hình đó chị. Chia tay 3 lần chị. Tại sao? Tại em thứ nhất là em không tin ảnh, em sợ là ảnh cứ qua tới lui nhiều như vậy thì con em mới thương ảnh, xong rồi nhỡ như em với ảnh không có thành nữa, con em lại phải một lần nữa lại phải quên đi một người nữa, thì em không có muốn vậy, em chia tay. Lần thứ hai thì em thấy ảnh cái người đàn ông này sao tốt quá tốt quá thôi chia tay. Trời đất ơi. Gặp thấy thêm bà tao. Nói chung là một người dè dặt, không phụ nữ mà không làm đổ vỡ họ dè dặt tâm lý lắm. Thì ảnh xứng đáng có một cái người vợ tốt hơn. Nói chung là sẽ không có, chưa gì đã phải gánh một lần hai mẹ con như vậy. Thì em cũng chia tay tiếp. Lúc em ở với ba mẹ em thì con em nó do em nuôi thì anh cũng hỗ trợ nhiều. Thì cái bữa đó mưa gió bão buồn, đó là đang chia tay, bấm chuông cái em nhìn ra em thấy anh tới mà bị tai nạn á chị, bị gãy tay luôn. Anh nhờ cái người bạn chở tới ôm hùng sữa với lại tiền học của Khánh Du, mà máu me be bét chảy. Anh nói là tại vì anh tính tới hôm nay là Du đã hết sữa rồi, mà mưa vậy sao em đi mua được, anh đem tới cho em trước rồi anh tính sau. Thì em thấy vậy em thấy thương quá, quen lại. Mỗi lần như vậy á, mỗi lần mà bạn gái của mình chia tay mình mà lý do nó rất là kỳ cục, nó không có, thì cái cảm xúc trong người em cảm thấy như thế nào? Em thấy buồn lắm, thấy tuyệt vọng nữa, tại vì mình cũng là hết mình hết lòng như vậy mà nó tóm là mình tôn trọng Thị Trúc á, nên cũng không có tới tại sao như vậy, không có hỏi lý do, mình đàn ông mà mình không hỏi lý do, không nói nhiều nên mình chấp nhận thôi. Và âm thầm theo dõi từ phía xa. Mà Tường rất là thắc mắc là Tường muốn biết là giữa em với lại là Khánh Du đó, hiện tại bây giờ là cái mối quan hệ như thế nào? Có cái kỷ niệm nào đặc biệt nhất giữa em với Khánh Du? Cái kỷ niệm là một cái ngày đó là em đang đứng rửa chén. Khánh Du đang coi scene của bé Bút Chì. Cái chạy lại kêu mình là ba. Là mở giùm con cái kênh khác, hay là dặn cái đồ chơi em không nhớ rõ, em xin lỗi nha. Nhưng mà em chỉ nhớ rất rõ là ba thôi. Em mới ngạc nhiên. Rồi xong rồi cái nhìn xuống rồi em cầm hai cái tay của con mình, em nói rồi con kêu lại coi ba. Mà cuối cùng cái đó là em có xúi không, em có dạy con không? Không chị, 3 năm là chú hết á. Nhưng mà cái lúc đầu mà Du kêu em vậy em rất là vui. Từ lúc đó cho tới bây giờ luôn là kêu ba luôn. Suốt là em nghĩ là cái đó là cái tình thương thật sự của con dành cho mình. Hai bạn có cái kế hoạch gì kết hôn hay là có kế hoạch gì trong tương lai với nhau chưa? Hai đứa em thì đã sống chung với nhau là dọn về ở một nhà là được hơn 1 năm rồi. Tụi em có làm một cái clip Development Wedding đó, có nghĩa là đám cưới chỉ có 2 người thôi. Có nghĩa là không có muốn rình rang gì hết. Với lại một phần là người lớn cũng đã qua nói chuyện với nhau rồi. Chắc đám cưới là giống như là một cái bữa để ra mắt bạn bè người thân gì đó, chắc khoảng tháng 8. Tháng 8 năm nay. Dạ tháng 8 năm nay. Ngày hôm nay có thấy là có Khánh Du ở đây, rồi có cô ở đây nữa. Sẵn có cô ở đây thì con được hỏi cô một câu nhé. Con biết là khi mà thấy câu chuyện của anh Nguyễn đối xử tốt với lại Khánh Du như vậy, với Trúc như vậy, thì không biết là cái cảm xúc của cô như thế nào? Tôi thì cũng khó cái vấn đề mà Trúc tìm thêm một người nữa. Nhưng mà thấy Nguyễn thương con Trúc quá, cho nên cũng dò xét. Rồi thấy cháu nó cũng mến Nguyễn. Thành ra nghĩ là tìm cho một người cha thì rất là khó, cho nên quyết định là tìm một người cha xứng đáng cho cháu của mình. Cho nên gia đình tôi cũng chấp nhận mà để cho hai đứa nó tới nhau. Mẹ chỉ mong vậy thôi. Dạ cảm ơn cô ạ.
Quen với nhau lâu rồi, cũng sống với nhau một nhà chung 1 năm rồi, thì không biết là hai bạn đã hiểu hết những cái khuyết điểm, những cái tật xấu của nhau chưa? Ảnh, cái tật xấu của ảnh á chị là hù dữ lắm chị. Hả? Hù em á. Hù. Dạ, thí dụ như là em mà muốn, từ lúc quen ảnh là em không có đi xe luôn. Ảnh chở đi đâu là ảnh chở hết. Thí dụ như em muốn đi, cái em nói là anh ơi để em đi, cái anh nói để anh chở em đi. Lỡ như em đang đi mà có cái con chó gì nó chạy qua, em thắng gấp lại là em cũng té. Mà thí dụ như ai quẹt em là em cũng té. Mà té thôi không sao, bắt đầu anh vẽ ra chị, té thôi mà cỡ nào người ta xỉn hay người ta sai gì ta đánh em, là lúc đó em sẽ chảy máu mũi. Sao rồi em gì vậy? Em sẽ phim vậy? Hù mà. Với kịch bản luôn vậy? Dạ em sẽ thế này thế kia, xong thôi anh chở em đi cho nó lẹ. Đó, nói chung là cái gì của em ảnh cũng hùi hết. Anh có muốn đổi nghề làm biên kịch phim không? Trời ơi, anh tưởng tượng siêu phàm vậy. Tại vì thấy nhiều cảnh rồi đó Duy Tường, xong rồi cái mình cứ đúc kết lại. Trời mà ảnh làm mặt ảnh ảnh mệt mỏi gì? Mặt ảnh hoành tráng lắm chị. Em lúc kia em mở một cái quán trà sữa là không bao giờ em mở một mình nha, không được. Bây giờ tao cướp nhiều lắm, anh phải ở đây với em. Nhỡ nó vô nhà nó đâu còn hỏi em cái gì đâu, còn hỏi em có tiền gì đâu. Giờ nó nhào vô cái là đâm em một cái liền. Sao mà nó lấy được gì nó lấy. Đó, không được đâu, để có gì nó đâm anh trước. Ghê, kịch tính hơn nữa mới chiến thành Trời ơi, đúng kịch tính luôn đó chị. Giờ em mong muốn anh thay đổi điều gì? Thôi đừng đổi gì hết. Thế anh nghĩ sao? Muốn vợ mình thay đổi điều gì không? Trúc thì là một phụ nữ nói chung là nữ công gia chánh, nhưng mà điều mà ít khi làm thôi. Em cũng không muốn Trúc thay đổi gì hết. Hai đứa em chỉ muốn hai đứa cứ như vậy thôi. Nếu là một người phụ nữ thì Tường thấy là em rất là may mắn khi mà tìm được một người đàn ông như thế này. Tại vì thường tìm một cái người đàn ông mà yêu thương mình thật lòng, chăm sóc lo cho mình là đã quý hiếm, giống như bây giờ muốn tuyệt chủng là thật sự. Mà em còn tìm được một người đàn ông mà còn yêu thương lo lắng cho con mình nữa thì thật sự đó rất là quý. Thì mình cố gắng mình nắm giữ cái tình yêu của mình. Đối với Hoàng Nguyễn thì bây giờ mình tìm được gặp nhau trong cái cuộc sống này, đó là một cái điều rất là may mắn, rất là hạnh phúc. Thì chị Tường luôn mong rằng là hai bạn cứ như bây giờ, đúng là hai bạn quá yêu nhau, hai bạn thấy không cái gì cần phải thay đổi hết. Chúc em sẽ giữ mãi được cái tình yêu này. Chúc hai bạn. Đối với cái chuyện mà là bạn đối xử tốt với người phụ nữ, con của người phụ nữ đó, mà bạn còn lúc nào cũng lặng lẽ mà không bao giờ có một cái lời nặng lời nào hết, thì Bảo nghĩ rằng là bạn một cái hình mẫu mà bản thân Bảo đây và tất cả những ai mà đang xem chương trình tuyệt này chủng đều phải học hỏi bạn. Tuyệt chủng rồi. Dạ. Chỉ có một người này thôi á. Quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời. Em có món quà muốn tặng cho. Ok Có rồi. quà thì Rồi có. mời em. Có một cái sở thích là ví với lại giỏ sách. Anh chỉ muốn lúc nào cứ ví em cũ anh tặng cái mới. Ví em cũ anh tặng cái mới, trong ví có tiền luôn. Cảm ơn ạ. Ngày hôm nay thì cũng có thể nói là một cái kỷ niệm rất là lớn, một cái đặc biệt của hai vợ chồng mình. Thì em nhân đây thì em cũng cảm ơn anh vì đã thương con em, thương mẹ em, ba em như là chính là những người ruột thịt của mình. Em mong anh đừng bao giờ có bất cứ một cái điều gì đó thay đổi. Đó là bổn phận của anh mà. Rồi, quá tuyệt vời. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn chưa quay. Đây là những phần thưởng mà các bạn có thể nhận được. Đó là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và ngoài ra chúng tôi còn có 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Xin mời các bạn. Rồi. Rồi, cái gì đây? Cái gì đây? Là một cái tivi. Một chiếc TV 4.690.000 đồng đến từ Akino. Chúc mừng các bạn. Rồi, chúc mừng hai vợ chồng và Khánh Du nhé. Cũng lâu lâu vẫn còn con nít hay nhõng nhẽo đồ. Nói chung là mà em có hơi lầy tí xíu, phải dạy lại từ từ. Và bây giờ chúng ta hãy cùng gặp gỡ cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Sao vậy chị Tường? Em thấy chị giống như là chị có đang suy nghĩ, quen, đang đúng suy không? nghĩ, thấy quen quen.
Dạ, em tên Bùi Minh Trường, sinh năm 90. Hiện tại đang công tác tại công ty bất động sản Tiền Phát. Còn bạn? Dạ, em là Võ Thị Kỳ Duyên, em sinh năm 94, em đang công tác tại trường tiểu học Lý Tự Trọng. Mình có tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò phải không? Hai bạn là bấm nút trên sân khấu luôn phải không? Dạ, tụi em tham gia tập 281. Ồ, thấy chưa? Tôi mai mối thành công, thấy chưa? Hey. Hai bạn tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò là cách đây bao lâu rồi nhỉ? Dạ, khoảng 1 năm rồi. Hơn 1 năm. Cái lúc mà mở rèm lên á là ấn tượng hai bạn dành cho nhau như thế nào? Tại cái lúc mà chưa mở rèm ra thì cái ấn tượng khác. Anh này nghe cái giọng ảnh thì thấy giống như là em tưởng tượng chắc cái ông này chắc cũng hơi lúa xíu. Nhưng mà lúc mở màn ra thì thấy khác với tưởng tượng. Nói chung là cũng không có gì ấn tượng lắm. Rồi còn bạn thì sao? Em thì ấn tượng ban đầu thì cô gái này cũng dễ thương, mà nói chung là không biết có bấm nút được không, nên là khi mà gần xong cái em nói nhớ bấm nút nha. Mà không về, bấm nút quê. mà không về bấm luôn phải không? Sau khi mà bấm nút xong rồi đa xuống là hai bạn hẹn hò đi chơi với nhau liền chưa? Tỏ tình là yêu luôn ngày hôm đó luôn, rồi hôm sau mới đi chơi. Ủa là tỏ tình yêu luôn trong cái ngày mà bấm nút á hả? Dạ. Lúc chơi giai đoạn. Có nghĩa là lúc trên sân khấu Bạn Muốn Hẹn Hò bấm nút xong xuống là đã quyết định là tiến tới luôn rồi. Cái lần đi chơi đầu tiên sao hai bạn nhớ không? Lần đi chơi đầu tiên là xuống nhà ba mẹ của bé Duyên nè. Thì xuống cô chú cũng rất là hiền, rất là dễ thương. Thì xuống thì lúc nào em cũng phải ăn cơm, xong rồi ở nhà có chiếc xích đu thì ngồi xích đu tâm sự, xong rồi mới đi chơi, đi vòng vòng uống nước rồi xem phim. Coi như là tấn công thẳng vô nhà bạn nữ luôn. Dạ đúng rồi. Mà sao hai bạn nhanh quá vậy ta? Thường là người ta phải đi chơi với nhau 1-2 ngày rồi ta mới biết định là người ta có quen hay không, chứ tự nhiên sao lại là quyết định là quen trước rồi mới đi chơi? Thật sự là cái giai đoạn đầu thì tình cảm của tụi em thật sự là rất là nhạt. Nói chung là không có một tí tình cảm nào của anh Trường dành cho em. Nói chung giống như là trong một mối tình mà dạng như là em là yêu đơn phương. Vì em có tình cảm trước, cho nên là cái thời gian đó là em nói chung là em khóc rất là nhiều. Cái thời gian mà gặp nhau á, thì một tuần á, chỉ gặp nhau có 1 lần thôi. Hiếm lắm mới gặp nhau 2 lần. Vậy tại sao lúc đó bạn không quyết định dừng lại mà bạn lại tiếp tục với lại anh chàng này? Em quyết định dừng lại là tầm tháng 8 năm 2017 là em quyết định là dừng lại. Anh đồng ý không? Anh không đồng ý. Nhưng lúc đó là em yêu bạn gái mình không? Là em vẫn cứ đi kiểu như đang đi tìm kiếm lấp lửng bên này bên kia? Tại vì thời gian đầu mà mình nói mình yêu liền thì không đúng. Thời gian đầu mình chỉ là thích thôi, mình có một chút tình cảm thôi, bắt đầu là mình mới từ từ mình xây dựng cái tình cảm của mình. Rồi giờ yêu chưa? Dạ giờ yêu rồi, giờ cưới à. Giờ yêu rồi giờ cưới hả? Trong cái tình yêu của hai bạn thì có cái câu chuyện dở khóc dở cười gì với nhau không? Gần đây nhất á, là cái chuyện mà hai em á, cãi nhau, là em sợ người này người kia trên Facebook á, là vợ em không có chịu, không có chấp nhận chuyện đó, rồi cứ cãi nhau qua lại. Anh Trường search Facebook á, tìm người này người nọ, thì em không có thích cái chuyện đó, tại vì em cũng tò mò, em cũng không có hỏi bác Facebook, nhưng mà em tự động hack cái Facebook đó luôn. Em xâm phạm quyền cá nhân cách trắng trợn vậy đó hả? Hack Facebook. Rồi hack cái Facebook đó, sau em phát hiện ra là anh Trường xào cái Facebook khác, tìm người yêu cũ trong cái Facebook đó. Xong cái em mới hỏi anh Trường luôn, sao mà anh lấy Facebook này anh đi tìm người yêu cũ? Xong rồi cái em mới cãi nhau ầm lên, cái xong rồi cái tự nhiên anh Trường im lặng hỏi. Cái lúc đêm đó hình như là cũng trời mưa to lắm. Ba em kêu em á là có anh Trường lên kiếm. Cái em hết hồn kêu trời, trời mưa mà chạy từ ở dưới Thủ Đức mà lên tới Hóc Môn. Em tưởng đâu là chỉ lên xe là chở đi ra quán cà phê ngồi nói chuyện thôi. Nhưng mà cứ chở đi miết vậy á. Xong rồi cái vượt hết đèn đỏ, không dám dừng xe lại tại em hồn. Bây giờ tôi nhảy xe xuống, không có chịu ngồi nữa. Xong cái ảnh cứ chạy càng nhanh mà không có dừng cái đèn đỏ nào hết. Xong rồi cái chở tới một cái chỗ cũng gần nhà anh Trường. Ảnh đứng ảnh giải thích, xong rồi ảnh năn nỉ cả tiếng đồng hồ đứng ngoài mưa. Bây giờ hiện giờ em có còn làm như vậy nữa hay không? Không, giờ tính bỏ xài Facebook luôn. Cái Facebook mà cãi nhau nhiều quá thì em cũng không thích. Và hai bạn tham gia Bạn Muốn Hẹn Hò đó, rồi mình bấm nút trên sân khấu đó về nhà thì gia đình của hai bạn nhận xét cái tình duyên của hai bạn như thế nào?
Thì ba mẹ em á thì nhận xét anh Trường là hiền, thấy cũng thật thà. Với lại mẹ em là người theo đạo Phật, cho nên là thấy anh Trường đeo cái vòng chuỗi của như bên Phật vậy bên đó. Phật đó. Cho nên là mẹ nói là con trai mà đeo cái vòng đó thì mẹ thấy là ok. Còn bà nội thì đồng ý hai tay luôn. Đồng ý hai tay luôn. Ở phía bên nhà em? Nhà em á thì chỉ có chị em biết thôi, còn ba mẹ hồi lúc đó thì ba mẹ chưa có biết. Thì ba mẹ hồi sau thì em mới dẫn bé Duyên về nhà chơi, thì ba mẹ cũng bảo là bé Duyên này ok đó, nhưng mà bé Duyên này thì hơi bít ướt tí xíu, hơi lâu lâu hay khóc nhẹ thôi, còn bình thường thì vẫn cũng quan tâm chăm sóc cho em. Bây giờ còn cái gì xấu mình chưa kể với nhau nghe, kể luôn đi. Nói chung thì em chỉ không thích anh Trường một cái là nóng tính, nói chuyện không chịu á thì bắt đầu mặt nhăn qua, xong rồi bắt đầu muốn la lên. Mà gần đây thì không có la nữa, tại vì nếu mà la làng lên thì em giận luôn. Em bỏ đi, em quay ngoắt em đi luôn. Em không thèm để tâm tới. Còn em muốn bạn gái mình, vợ tương lai của mình thay đổi điều gì? Dạ vợ em thì nói chung cũng biết quan tâm chăm sóc với em, nhưng mà cũng lâu lâu vẫn còn con nít lắm, hay nhõng nhẽo đồ. Nói chung là vợ em có hơi lầy tí xíu, phải dạy lại từ từ. Phải dạy lại từ từ. Dạy vợ từ thuở ban sơ mới về, đúng không? Thì thật sự nãy giờ tôi nghe cái câu chuyện của hai bạn á, có chị Tường ngồi im lặng là tại vì Tường suy nghĩ thế này nè. Thí dụ như mà có cái gì trong cuộc sống đó mà có giận dỗi gì nhau á, cũng tìm một cái cách giải quyết nào cho nó hợp tình hợp lý, mà chấp hành luật lệ giao thông đàng hoàng. Mình chạy tự nhiên giận nhau là ông này sợ bà này nhảy xuống, nó chạy một hơi từ trên Hóc Môn bây giờ Thủ Đức mà vượt đèn đỏ hết. Nó rủi có cái chuyện gì, cái thì chuyện đó qua rồi, nhưng mà rủi như có một cái tai nạn gì xảy ra, vừa cho hai em ảnh hưởng đến người đi đường nữa, hai em hại nhau còn hại người ta nữa, đúng không? Từ nay về sau trong cuộc sống nó sẽ còn nhiều cái trục trặc rắc rối, chứ làm gì có cái chuyện bằng phẳng hoài. Vợ chồng có cãi vã nhau chút cũng chuyện bình thường, có cái gì đó thì cứ ngồi xuống nói chuyện từ từ, đâu còn có đó. Còn bây giờ hai bạn cũng đã có kế hoạch hết trơn rồi, bên đây cũng nói khuyết điểm của em rồi, nhiều khi mình cũng bớt tính trẻ con một chút xíu ha, mình tập trung mình chăm lo gia đình hạnh phúc của mình. Em cũng dạy bớt nóng tánh rồi này kia, mọi thứ trầm lại, hai chồng mới xây dựng hạnh phúc gia đình của mình được. Hai bạn rất là may mắn được gia đình là ủng hộ hết trơn rồi, đâu còn gì nữa đâu, không có khó khăn gì hết. Cái chính là hai bạn làm sao vun đắp xây dựng cái tình yêu của mình thôi. Rồi. Tường chúc hai bạn hạnh phúc ha. Hôm nay hai bạn còn gì muốn nói nữa không? Dạ còn. Rồi. Tụi mai mối mát tay lắm thấy không? Phải giỡn. Thì anh có chút quà muốn tặng với em thôi, chứ không có gì nhiều. Tặng em, nhìn em, tặng em nhìn với Tường chứ. Tự tính nói luôn á. Nè em mở ra đi. Trời, nè chị cầm luôn đi. Sao thô bạo quá vậy? Gì trong cái hộp mà còn có cái hai hộp là cứ từ từ mở. Cái gì vậy em? Cái son. Son môi đúng không? Vợ thích làm đẹp đúng không? Tặng cái son môi. Rồi còn hộp nào nữa? Mở ra cho người ta. Trời ơi. Muốn nói gì với người chồng tương lai của mình không? Em biết là cái đoạn đường sắp tới mình đi cùng nhau sẽ rất là khó khăn. Em muốn là vợ chồng mình sống với nhau để có một cái lòng tin, để cùng nhau xây dựng cái gia đình nhỏ của mình. Rồi. Nói chung là mình chuẩn bị về một nhà rồi. Anh cũng muốn là mọi thứ đều phải mình phải thông cảm để sau này mình có một cái hạnh phúc. Chúc mừng hai bạn. Rồi ba bạn tiến lên nhận quà. Rồi, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Đầu tiên là các bạn có cơ hội nhận về cho mình là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Có thể nhận được một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting. Còn có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox và 3 bình sữa thần thánh của chương trình. Vậy đó, mời hai bạn. Rồi hai bạn xoay. Và các bạn
sẽ có cơ hội nhận về cho mình một phần quà đó. Akino. Một CCTV đến từ Akino trị giá 4.690.000 đồng. Thịnh Hòa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Chúc mừng hai bạn. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Quý vị nhớ đón xem chương trình Yêu Là Cưới trên khung giờ quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại qua kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media. Quý vị hãy nhớ ấn nút subscribe cũng như là cổng thông tin Love TV. Và nếu như cặp đôi nào muốn tham gia vào chương trình, hãy đăng ký với chúng tôi thông qua fanpage Yêu Là Cưới quý vị nha. Chúc quý vị có một cuối tuần vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại. Là cưới. Lần đầu tiên gặp mặc một bộ đồ khá là sexy. Không dám nhìn thẳng, chỉ có lén lén nhìn. Anh tháo nhẫn ra anh trả, cầm nhẫn là giục ra ngoài cửa luôn. Cái giống như là em bị sét nó đánh trúng tay tới là ôm một phát là hung luôn. Anh hôn em giữa rạp phim. Hôm đó thì có chị ba mà em giấu anh này. Anh tức cái điện thoại em là làm cái chỏ một phát, màn hình là nứt tè ve tách. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.